Làm Chan He đi shop yêu, lần sau làm Chan He đi nha shop, Chan Chin đi ạ. Chan Chin, quá nhiều yêu cầu làm clip về couple mới nổi này nên hôm nay Unito xin phép lên ngay con tướng Chan Loi Sopum, hay còn được gọi với cái tên thân thương mà là nhà thương điên Chan Hề. Bạn có thể xem một clip ngồi yên, visual xinh xắn, tóc tai gọn gàng, hình thái như nữ chính bước ra từ quảng cáo mỹ phẩm, rồi chỉ 3 giây sau, cô ấy mở miệng là một biểu cảm không ai đoán nổi. Nhưng gọi là Chan Hề không có nghĩa là sự nghiệp của Chan là một trò đùa nha. Người phụ nữ ngoài đời khiến đồng nghiệp cười SML này từng đóng phim phản diện làm khán giả muốn xuyên màn hình, giành lại công bằng, từng làm thành viên girl group, hát nhạc phim, đi qua hàng loạt vai phụ rồi bước vào vị trí nữ chính. Đến năm 2026, cô còn đứng giữa một chiếc thuyền girl love được hội chị em chào nhanh đến mức song Chao Raya cũng phải áp lực. Một người vừa hề, vừa đẹp, vừa diễn được drama, lại có bằng đại học nghe tên thôi đã khiến não tôi tự xin phép nghĩ công bằng nằm ở đâu vậy. Hôm nay tôi đã lục lại hành trình của Chan Hề từ quảng cáo với thần tượng K-pop, những năm làm gương mặt quen mà chắc ai cũng nhớ tên, cú bẻ lái thành phản diện, thời kỳ CG, cho tới lúc cô và Chan Jin Chu khiến fan phải zoom từng ánh mắt. Đây không phải bản đọc lý lịch theo kiểu ngày sinh, chiều cao, cân nặng rồi cảm ơn đã lắng nghe. Chúng ta sẽ nói đến lý do Chan tồn tại hơn một thập kỷ trong ngành giải trí, vì sao fan Việt gọi cô là Chan Hề, và dưới lớp năng lượng tấu hài đó, cô thật sự là kiểu nghệ sĩ như thế nào. Tên đầy đủ của cô là Ploysampu Subasap, sinh ngày 5 tháng 1 năm 1995 tại Bangkok. Thì ra cô bằng tuổi với viewer của tôi. Nghệ danh quen thuộc là Chan, còn gọi là Chan He là cái tên rất đúng tinh thần của một fan girl thành công. Các nguồn tiểu sử Thái cho biết Chan He được ghép tên từ Chan với Dong He, một thành viên của Super Junior mà cô thích. Người bình thường thích idol thì mua album, đổi ảnh đại diện, canh concert. Chan thích idol xong biến dấu vết fandom thành tên gọi đi theo mình cả sự nghiệp. Đu thần tượng kiểu này mới là đầu tư dài hạn. Tôi đổi tên wifi theo idol được 3 hôm thì hàng xóm hỏi mật khẩu, thế là bỏ chạy vì mình đu led. Chan học trung học tại Bodhidharma, sau đó tốt nghiệp đại học Thammasat với chương trình liên ngành BBA. Nghe 3 chữ viết tắt đứng cạnh nhau thôi, tôi đã thấy một cuộc họp học thuật diễn ra trong đầu. Đây không phải kiểu học cho vui rồi chụp ảnh mặc áo tốt nghiệp. Nó cho thấy Chan có một nền tảng học hành rất nghiêm túc. Dù lên hình cô vẫn có thể dùng khuôn mặt mình như một bộ sticker động không giới hạn. Học thức nằm trong đầu, còn cổ chỉ cần thở thôi đã thấy mắc cười. Cánh cửa đầu tiên của Chan vào thế giới giải trí cũng rất đúng chất phim. Năm 2014, nhãn đồ uống bia tổ chức tuyển chọn fan Thái để có cơ hội xuất hiện trong quảng cáo cùng Taeyeon Girl Generation. Chan là một trong 2 người chiến thắng. Cô không gặp thần tượng theo kiểu đứng dưới sân khấu vẫy lightstick, cô đi thẳng vào quảng cáo và làm việc cùng Taeyeon. Đây là cấp độ fan girl mà người khác nhìn vào chỉ có thể nói đẳng cấp của một fan girl là đây chứ đâu. Cơ hội này mở đường để cô tiếp tục nhận việc và bước dần vào hệ sinh thái GMMTV, không phải bằng một cú nổ máy duy nhất mà bằng rất nhiều bước nhỏ. Sau khi vào GMMTV, Chan xuất hiện trong Senior Secret Club, Puppy Honey, You Green và đặc biệt là show Tết. Với nhiều khán giả quốc tế, Ray Balin trong show Tết là lần đầu họ nhìn thấy cô. Chan chưa phải là tâm điểm khiến cả poster phải nhường chỗ. Cô là kiểu gương mặt bạn nhận ra, thấy quen rồi phải mở điện thoại ra tra. Ủa, chị này đóng phim từ hồi nào rồi ta? Cú khiến nhiều người nhìn Chan bằng một con mắt khác đến từ Who Are You, phiên bản Thái năm 2020. Cô và Vaitida, một nhân vật phản diện chuyên bắt nạt người khác. Nếu chỉ quen Chan ngoài đời nói chuyện nhanh, cười lớn và có năng lượng như vừa uống 3 ly cà phê, bạn sẽ hơi khựng lại khi xem Tida. Nhân vật này khó chịu thật, không phải kiểu phản diện vừa xuất hiện đã đeo bảng tôi xấu xa trước ngực, mà là kiểu dùng vị thế xã hội, sự tàn nhẫn để ép người khác xuống. Vaitida mang đến cho Chan giải thưởng màn thể hiện phản diện tại Zoom Dara Award, một đề cử diễn viên phụ xuất sắc nhất tại Asian Television Award. Giải thưởng không phải thước đo duy nhất, nhưng nó xác nhận một chuyện khá vui. Chan có thể đang cười như mất phanh ngoài hậu trường, đến lúc máy quay chạy lại khiến khán giả ghét nhân vật đó thật sự. Ngoài đời số hề, trong phim số hiểm, hộp số tự động không cần báo trước, PS I Hate You năm 2022 tiếp tục chứng minh Chan hợp với những câu chuyện bí mật, tổn thương và quan hệ tình bạn phức tạp. Nhân vật Min nằm trong một nhóm phụ nữ mà ai cũng có chuyện giấu sau vẻ bề ngoài tưởng ổn. Đây là vùng đất hợp với Chan vì gương mặt của cô mềm. Thấy đọc mà khan cả tiếng luôn không hả? Hãy subscribe đi chứ, tôi biết là mấy người xem chùa nhiều lắm đó nha. Nhưng khi cần lại tạo được cảm giác không biết nhân vật đang nghĩ gì. Người xem vừa muốn tin, vừa muốn lùi ghế ra xa một chút, đúng kiểu bản thân nhắn tao ổn trong lúc 2 giờ sáng, không ai tin, nhưng ai cũng sợ hỏi tiếp. Cùng giai đoạn, The Rap Effect đưa cô đến một tiếng tình cảm sapphic được chú ý hơn. Còn Midnight Motel cho cô thấy vẫn đứng vững trong màu chuyện gai góc hơn. Be Full Roberti năm 2024 tận dụng rất tốt màu hài của Chan, phim trụng ma, gia đình và comedy, nên một người có thể phản ứng bằng cả cơ thể như cô gần như được đứng về đúng sân nhà. Chan không chỉ nói câu hài, cô có thể gây cười từ cách đứng, cách nhìn, thời điểm quay đầu hoặc cái mặt vừa hiểu ra mình sắp gặp chuyện. Hài hình thể dễ nghe, làm mới khó, quá tay thì thành quá cố, yếu nửa nhịp thì miếng hài rơi xuống đất, nhân viên hậu kỳ nhìn nhau như vừa mất một ngày lương. Năm 2025, Hide and Seek đưa Chan trở lại vùng đất drama bí ẩn với vai Babu trong gia đình chị em đầy xung đột. Dự án này nhắc khán giả đừng thấy Chan cười trên show rồi nghĩ cô chỉ hợp rom com, một khuôn mặt sáng, dễ tạo thiện cảm đôi khi càng hiệu quả khi đặt vào câu chuyện nơi ai cũng có thể nói dối. Bạn nhìn cô ấy, bạn muốn tin, kịch bản nhìn bạn và nói, tin tiếp đi cưng, còn nhiều tập lắm. Nhưng diễn xuất mới chỉ là một nửa sự nghiệp, nửa còn lại còn có nhạc, sân khấu và một nhóm nữ mang tên Shizit.
Năm 2019, Chan ra mắt trong Series và đổi thành CG, cùng Chan Ramida, Shiruchicha, Aisarun Chana. Trong nhóm còn có Lightning Love, Love Score kết hợp với Nanun, Unstoppable, Love It and Love Respawn. Chan vừa đóng phim, vừa học vũ đạo, thu âm, biểu diễn và chạy lịch nhóm. Lịch làm việc của cô nhìn vào là lịch nghỉ ngơi của tôi tự cảm thấy xấu hổ. Nhóm hoạt động gần 5 năm trước khi kết thúc vào tháng 10 năm 2024, nhưng khoảng thời gian ấy đã để lại cho Chan khả năng hát, nhảy và làm chủ sân khấu rất rõ. Ngoài phim và nhạc, hình ảnh thời trang của Chan cũng đi lên rất rõ rệt. Năm 2024, cô được chọn làm đại sứ cho H&M Thái Lan. Việc này khá hợp vì Chan có visual đổi màu nhanh, trang điểm nhẹ thì gần gũi, lên đồ sắc thì sang. Còn hậu trường chỉ cần cô cười một tí là chiến dịch thời trang tự chuyển thể thành sitcom. Ảnh tĩnh thì thấy cô thật xinh đẹp, sang chảnh. Video hậu trường thì thôi khỏi nói đi, tưởng nhân cách khác không á. Bây giờ tới câu hỏi fan Việt quan tâm nhất, tại sao gọi là Chan Hề? Cái tên này ra đời tự nhiên vì Chan quá có duyên trong các buổi phỏng vấn, hậu trường và lúc tương tác. Cô hay cười, phản ứng nhanh, không ngại làm mặt xấu, cũng không cố giữ hình tượng đẹp từng giây. Có người lên hình luôn kiểm tra tóc có lệch không. Chan nhiều lúc giống người đã quên máy quay đã tồn tại, tới khi nhớ ra thì câu chuyện cần cứu đã đi quá xa. Cô còn biết tung hứng cho người bên cạnh, bẻ lái khoảnh khắc trò ngượng thành trò đùa. Về cơ bản, Chan là bộ phận chấm im lặng của tập thể. Mà Hề cũng có nhiều loại nha. Có người hài vì chuẩn bị miếng kỹ, có người hài vì cuộc đời tự ném miếng vào mặt. Chan thì nhìn thôi đã thấy Hề. Cô có tốc độ phản ứng của người làm giải trí lâu năm, nhưng vẫn giữ cảm giác như chính mình cũng không biết 3 giây nữa sẽ nói gì. Fan gọi Chan Hề là vậy, Hề nhưng không hề hợt, hài nhưng không làm mất sự chuyên nghiệp. Rồi Jin Chu xuất hiện trong quỹ đạo fandom của Chan. Hai người cùng làm việc ở Me Too Love phần Hello, Edith Love, nơi Chan vào vai nam, một sinh viên khoa y nhưng mà chắc là easy BTL, năm cuối, giỏi nhưng thường thiếu may mắn. Còn Jin vào vai Lima, một cô gái có vẻ làm gì cũng không thuận lợi. Câu chuyện này còn có một nam nhân vật trong tam giác cảm xúc, nhưng khán giả có đôi mắt rất độc lập. Hai người phụ nữ đứng gần nhau, đối đáp có nhịp, visual hợp nhau, thế là hội chị em bắt đầu xách má chèo ra. Đến Enemy with Benefit năm 2026, ta nói bộ phim coi tới đâu là ngại tới đó, sợ ai đi ngang qua giờ màn hình không á. Chan đóng vai La, trưởng bộ phận kinh doanh, còn Jin đóng vai Wai, trưởng bộ phận kế toán. Hai người này đối đầu ở công ty, nhưng bí mật bước vào một mối quan hệ thân mật rồi giờ nảy sinh tình cảm. Đây là công thức Enemy to Lover, khiến bao nhiêu người trưởng thành đi làm về nhưng vẫn tự nguyện mất ngủ. Ban ngày cãi nhau vì KPI, ban đêm cãi bằng một hệ chiếu khác. Nhân sự công ty mà biết chắc phải mở thêm biểu mẫu mới. Dự án còn cho Chan hát ca khúc song ca với Jin lẫn bài solo, nói cảm xúc của nhân vật từ màn ảnh sang sân khấu và playlist của fan. Chan và Jin hút fan vì năng lượng vừa đủ đối lập. Chan nhanh, biểu cảm lớn, như thể mọi suy nghĩ đều chạy ra ngoài trước khi kịp xin phép. Jin thường điềm đạm hơn, sắc hơn, khiến tương tác có lực kéo. Một người quăng bóng, một người giữ nhịp. Khi đổi vai, hiệu ứng vẫn chạy, gọi là chemistry cháy màn hình cũng được, nhưng tôi thích tính cách nói thực tế hơn. Nó khiến khán giả tin nhân vật của mình rồi thật sự bị đối phương làm cho mất bình tĩnh. Nhưng nói tới đây không phải cài dây an toàn cho thuyền. Chemistry trên phim, sự thân thiết lúc quảng bá và fan service không tự động chứng minh đời tư của nghệ sĩ. Đẩy thuyền thì cứ đẩy, miễn nhớ ranh giới giữa câu chuyện công khai và đời sống cá nhân. Tôi nói vậy thôi, chứ chính tôi cũng từng xem một clip 6 lần để kiểm tra ánh mắt này có gì đó không. Kết luận khoa học, có thể không. Kết luận fandom, xem lần thứ 7 rồi tính. Nếu mới biết Chan Hề, tôi sẽ không bắt bạn cài toàn bộ sự nghiệp theo thứ tự năm, vì chúng ta đều có công việc và một cuộc sống cần nghỉ. Hãy bắt đầu với Who Are You để thấy Chan trông đáng ghét trên màn ảnh như thế nào, qua BS I Hate You để thấy cô bí mật xử lý và mối quan hệ nhóm, xem Be Full Property để thấy Chan Hề, thử Hide and Seek nếu thích drama gia đình pha bí ẩn, rồi vào Enemy with Benefit để kiểm tra thử xem bạn còn xem phim bình thường hay đã chính thức gia nhập tem đẩy thuyền. Muốn nghe phần âm nhạc, mở thêm các bài của Series để thấy năng lượng sân khấu của cô. Đó là phần đáng nể nhất trong câu chuyện của Chan Hề. Cô không nổi sau một đêm rồi sáng hôm sau cả thế giới biết tên. Cô đi từ quảng cáo năm 2024, qua nhiều năm đóng vai phụ, tham gia nhóm nhạc, thử nhiều thể loại, nhận cả vai dễ thương lẫn vai khiến người xem nổi máu rồi mới tiến tới những dự án tin mình đứng ở vị trí trung tâm hơn. Hơn 10 năm trong showbiz không phải đường thẳng, nó là quá trình sống sót. Khi dự án này thành công, dự án khác im hơn, nhóm nhạc kết thúc và thị hiếu đổi nhanh hơn tốc độ tôi đổi ý lúc đặt đồ ăn. Chan còn có một lợi thế lớn, khó đóng gói thành con số. Khán giả cảm thấy cô thật, không phải thật theo nghĩa chúng ta biết hết con người riêng tư của cô, vì không ai biết và cũng không nên khán giả vờ biết, mà là thật trong tính cách cô cho phép mình ngốc nghếch, cười quá lớn và phản ứng quá rõ, và không biến mọi lần xuất hiện thành buổi biểu diễn hoàn hảo. Chan vừa có ảnh đẹp, quảng cáo đẹp, trang phục đẹp, nhưng cô cũng để fan cho thấy phần lộn xộn vừa đủ cảm giác gần gũi còn sống. Vậy Chan Loisombo là ai? Là fan girl của Super Junior mang tình yêu K-pop vào biệt danh, là cô gái thắng tuyển chọn để đóng quảng cáo cùng Taeyeon, là sinh viên Thammasat của một chương trình đủ nặng để tôi đọc tên nghe đã thấy mệt, là diễn viên đi qua vai phụ, phản diện, drama tâm lý, kinh dị hài và girl love, là cựu thành viên của Series, là một người có thể mặc đồ rất sang rồi phá tan bầu không khí bằng một tiếng cười. Với fan Việt, cô là Chan Hề, danh hiệu nghe như trêu nhưng thật ra chứa rất nhiều yêu mến. Kết luận: Chan đẹp, Chan đa năng, Chan có khả năng biến một buổi phỏng vấn bình thường chuyển thể thành chương trình tập kỹ mà không cần xin tài trợ. Nhưng nhược điểm là xem càng lâu, bạn càng dễ quên mình vào để tìm hiểu sự nghiệp, rồi tỉnh lại giữa một playlist fan edit. Chan Jin lúc 2 giờ sáng,
Tôi đã cảnh báo rồi nha. Nếu bạn từng nghĩ người hài hước thì khó được nhìn nhận nghiêm túc, Chan Hề là một phản ví dụ khá đẹp. Cô không phải bất hề để trở thành diễn viên tốt, cô cũng không cần giấu sự thông minh để trông gần gũi. Hai người cùng tồn tại, thậm chí hỗ trợ lẫn nhau. Có lẽ đó là lý do sau hơn một thập kỷ, Chan vẫn chưa bị đóng khung. Khán giả biết cô sẽ mang năng lượng tới, nhưng không biết lần này năng lượng ấy sẽ làm mình cười, làm mình ghét nhân vật này hay là làm mình tự nguyện lên thuyền. Vậy nên lần tới, khi thấy Chan Hề cười đến mức gặp người trong một clip, đừng vội nghĩ đây chỉ là Chan Hề đang quậy. Có thể vài phút sau, cô bước vào cảnh quay, đổi ánh mắt và khiến bạn quên người vừa làm cả đoàn vui là ai. Hề mặt Hề không đơn giản, và nếu bạn đã lỡ lên thuyền sau video này, hãy nhớ ngồi gọn vào trong. Họ chị em còn đang chèo rất nhanh, còn tôi thì không biết bơi. Nếu bạn thấy video này hay, hãy nhấn nút đăng ký và cho tôi một like nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe.